Bỗng nhiên Thôi Huệ cười chạy tới chào. Chào, bác trai, xin chào. Tần Vân nhìn, lập tức trong lòng hoảng hốt. Thầm nghĩ, là Thôi Huệ. Lúc này, Thôi Huệ chỉ thịt nướng hỏi. Có thể chia cho tôi chút đồ ăn không? Tôi có thể trả tiền. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức thư giãn. Sau đó lấy một cái đùi đưa lên, cho, ăn xong mau đi. Khiến Thôi Huệ thèm đến mắt lấp lánh sao. Trong chớp mắt chỉ còn lại xương. Lúc này, Thôi Huệ dựa vào một bên, ở no. Bỗng nhiên lại nghiêm túc hỏi, như nói lại, tôi cảm thấy bác quen quen. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức hoảng hốt, vội vàng phủ nhận, làm sao có thể. Cô nhất định nhầm rồi. Nghe xong, Thôi Huệ suy nghĩ, cũng phải, thằng nhóc đó nhiều người truy đuổi, chắc chắn trốn sâu trong rừng. Sau đó hỏi, tôi tên Thôi Huệ, bác trai tên gì? Tại sao ở nơi nguy hiểm như vậy? Tần Vân bình thản nói, tôi tên Vương Vân, đến đây để rèn luyện một chút, thuận tiện thu thập một ít thú tinh. Lúc này, Thôi Huệ mời, chúng ta lập đội thế nào? Ở nơi nguy hiểm như vậy, có đồng bạn sẽ an toàn hơn. Chỉ thấy Tần Vân quay đầu nói, tôi chỉ muốn một mình yên tĩnh. Cô đi đi, tôi sẽ không lập đội với bất kỳ ai. Khiến Thôi Huệ tức giận, nghĩ thầm, đáng ghét, lại từ chối lời mời của đại mỹ nhân như tôi. Xem ra phải dùng một số thủ đoạn. Trong chớp mắt, chỉ thấy Thôi Huệ lộ vẻ quyến rũ, bác trai, lập đội không? Tần Vân nhìn, lập tức sợ hãi kéo ra khoảng cách. Cô làm gì vậy? Khiến Thôi Huệ lập tức ngượng ngùng. Thầm nghĩ, sức hút của tôi kém đến vậy sao? Nhìn Thôi Huệ, Tần Vân suy nghĩ, chờ đã, nơi càng nguy hiểm thì càng an toàn. Người truy sát ta sẽ không nghĩ ta ở bên cạnh Thôi Huệ. Ta chỉ cần mang Thôi Huệ bên cạnh, là có thể an toàn đến khi võ hội kết thúc. Nghĩ vậy, sau đó nói, được rồi, tôi đồng ý lập đội với cô. Nhưng chúng ta không được can thiệp hành động của nhau. Tôi săn đủ thú tinh sẽ rút khỏi đội. Lời vừa nói xong, quay đầu nhìn, lập tức giật mình, tức giận, thịt nướng của tôi. Sao cô ăn hết thịt nướng rồi? Đó là thịt nướng của tôi. Chỉ thấy Thôi Huệ liếm láp, không sao, đã lập đội rồi thì là người nhà, còn phân biệt gì ngươi tôi. Trong chớp mắt, chỉ thấy hai người cùng đi trên đường. Lúc này, Thôi Huệ nói, bác trai, bác giúp tôi tìm một người tên Tần Vân, tôi giúp bác săn thú tinh thế nào? Tần Vân nghe xong, nghi hoặc hỏi, Tần Vân đó là người thế nào? Lại khiến cô đến nơi nguy hiểm như vậy tìm hắn. Chỉ thấy Thôi Huệ giơ ngón tay nói, cô nói Tần Vân thằng nhóc đó, đó là một đứa kiêu ngạo tự đại, mặt mũi đáng ghét, không coi trọng trưởng bối, khiến người ta nhìn thấy muốn đánh, tiểu lùn đầu xanh. Lần này tôi vào rừng là để dạy dỗ hắn. Khiến Tần Vân tức giận, tiếp tục giả bình tĩnh hỏi, các ngươi ghét hắn đến vậy sao? Hừ. Nghe thấy lời này, Thôi Huệ suy nghĩ, thực sự ghét hắn sao? Hắn thực ra cũng là một mầm non thiên phú kinh người. Nếu không phải hoàng hậu, tôi cũng không muốn, nếu hắn là học sinh của tôi. Ngay khi Tần Vân nghe sắp cảm động, chỉ thấy Thôi Huệ lập tức mặt mũi tức giận, nghiến răng, rốt cuộc đều là lỗi của Dương Thuyết Việt cái tiện nhân đó. Tại sao hắn có thể tìm được học sinh tốt như vậy? Khiến Tần Vân cũng bất lực, quay đầu nói, xem ra cô cũng không phải người xấu lắm. Thôi Huệ mặt mũi nghi hoặc, làm sao tôi có thể là người xấu? Bác trai, tại sao bác nói vậy? Không có gì, chúng ta mau đi. Trong chớp mắt, không biết bao lâu, chỉ nghe Thôi Huệ nói, bác trai, chúng ta đã đi rất lâu rồi, có muốn nghỉ một chút không? Tần Vân vội vàng nhắc nhở, nhỏ tiếng chút, dẫn đến yêu thú thì không hay. Dẫn đến yêu thú. Thôi Huệ nghe xong, đắc ý, bác trai đừng nhìn tôi trẻ, tôi là cao thủ vô thể cảnh lục trọng, yêu thú bình thường không dám đến gần. Tuy nhiên không phát hiện, có mấy xúc tu đang từ từ vươn về phía cô. Nam chính đánh không lại yêu thú, bất đắc dĩ phát động võ hồn thứ hai, một chiêu hạ gục yêu thú. Bên này, Thôi Huệ vừa nói xong lời khoác, bỗng nhiên mấy xúc tu vươn tới, trong chớp mắt quấn lấy cô. Nhìn kỹ, hóa ra là một con bạch tuộc khổng lồ. Lúc này, Tần Vân nhìn, mặt mũi ngượng ngùng, hỏi, không phải cô là vô thể cảnh lục trọng, yêu thú không dám đến gần sao? Nghe xong, Thôi Huệ lo lắng kêu, đây là bát giai yêu thú, rừng sâm ma chương, tương đương vô thể cảnh thất trọng, mau cứu tôi. Tần Vân nghe xong, lập tức ngơ ngác, trong rừng làm sao có bạch tuộc? Được rồi, tôi đến cứu cô. Sau đó nghĩ, sử dụng Huyền Dương Quyết và Linh Quang Quyền, tất sẽ lộ thân phận. Xem ra chỉ có thể sử dụng công pháp Thái sư giao cho ta. Nghĩ vậy, liền nắm chặt tay, phát động khí bạo quyền tấn công. Theo sau bùm một quyền đánh vào thân bạch tuộc. Xúc tu bạch tuộc lập tức lỏng ra. Thôi Huệ cũng theo đó rơi xuống. Nhìn lại Tần Vân, bóp một cái đỡ lấy cô. Thầm nghĩ, đã là bát giai yêu thú, vậy chúng ta chỉ có thể 36 kế, chạy là thượng sách. Vừa nói vừa ôm Thôi Huệ chạy về phía xa. Bên này, bạch tuộc nhìn thấy, đỏ mắt, vù một cái đuổi theo. Chỉ nghe bùm một tiếng, một xúc tu đánh vào người Tần Vân.
phụt một ngụm nước dưa hấu phun ra. Lúc này, Tần Vân ngã xuống đất, thầm nghĩ, xem ra như vậy không trốn được. Chúng ta hợp lực tấn công nó. Cô giúp ta cản nó một lúc. Tôi nghĩ cách tìm kẽ hở giải quyết con quái vật này. Được, giao cho tôi. Thôi Huệ đồng ý, liền thi triển Hàn Nguyên Quyết hướng bạch tuộc tấn công. Trong chớp mắt đóng băng bạch tuộc tại chỗ. Mà lúc này, Tần Vân trong chớp mắt đã đến đỉnh đầu bạch tuộc. Trong chớp mắt thi triển khí bạo quyền, bóp một cái, một quyền đánh vào đầu bạch tuộc. Tần Vân giật mình, thầm nghĩ, cứng quá. Đồng thời, xúc tu bạch tuộc cũng bùm một cái đánh bay Tần Vân. Thấy bạch tuộc hướng Tần Vân tấn công, Thôi Huệ trong chớp mắt thi triển võ kỹ hướng bạch tuộc tấn công, mà điều này cũng thành công kích động bạch tuộc. Trong chớp mắt vươn xúc tu lại trói chặt cô. Lúc này, Tần Vân nhìn, tim đập nhanh. Ý, chết rồi, phải mau cứu cô ấy. Không còn cách nào. Mặc dù không biết sử dụng thế nào, nhưng đến nay chỉ có thể sử dụng nó. Nghĩ vậy, liền một quyền đánh xuống đất. Trong chớp mắt kích hoạt võ hồn màu đen. Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc. Màu đen này chẳng lẽ là chấn động võ hồn? Lúc này, xúc tu bạch tuộc cũng hướng Tần Vân tấn công. Khi tiếp xúc với khí đen, lại phát ra tiếng răng rắc, trong chớp mắt đều tan chảy. Lúc này, Tần Vân nghiến răng kiên trì. Với tu vi của ta, còn không thể khống chế được uy lực của võ hồn màu đen, thậm chí có thể có nguy cơ phản vệ. Không quản được nhiều nữa, bây giờ chỉ có thể liều chết một phen. Nghĩ vậy, liền dâm một quyền tấn công. Chỉ nghe bốp một tiếng, bạch tuộc trong chớp mắt bị xuyên thủng cơ thể cũng vỡ thành nhiều mảnh. Nhìn thấy bạch tuộc bị tiêu diệt, lúc này Thôi Huệ đứng dậy, vui vẻ, cuối cùng cũng tiêu diệt được con quái vật. Bác trai, bác thật lợi hại. Lời vừa nói một nửa, chỉ thấy Thôi Huệ trợn mắt, nhìn lại Tần Vân, lúc này bị phản vệ, toàn thân thương tích, đứng tại chỗ bất động, khiến Thôi Huệ sợ hãi, vội vàng hỏi, bác trai, bác làm sao vậy? Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân đột nhiên mở mắt, ngồi dậy, nhìn mình, nghi hoặc, tôi làm sao vậy? Lúc này, Thôi Huệ giải thích, bác trai, cơ thể bác không chịu được phản vệ của chấn động võ hồn, ngất đi. Tần Vân nghe xong, nghi hoặc hỏi, chấn động võ hồn là gì? Thôi Huệ giải thích, chấn động võ hồn màu đen là một loại võ hồn hiếm có, rất hiếm thấy, sở hữu lực chấn động cực mạnh. Tôi cũng lần đầu tiên thấy, công dụng cụ thể tôi cũng không rõ lắm. Chẳng lẽ bác trai ngay cả tên võ hồn của mình cũng không biết? Nghe xong, Tần Vân lập tức mặt mũi ngượng ngùng đáp, có lẽ tôi bị thương quên mất. Trong lòng lại nghĩ, suýt lộ rồi, xem ra phải cẩn thận hơn mới được. Lúc này, Thôi Huệ lại đề nghị, bác trai lợi hại như vậy, chi bằng chúng ta đi Cửu Dương Cự Linh trận. Cửu Dương Cự Linh trận? Đúng vậy, nơi đó có cao giai yêu thú bảo vệ, chỉ cần bác trai ở đó, có thể tiêu diệt những yêu thú này, chúng ta có thể dễ dàng vào trận. Nghe xong, Tần Vân nghi hoặc hỏi, Cửu Dương Cự Linh trận có tác dụng gì? Thôi Huệ giải thích, Cửu Dương Cự Linh trận là do người sáng lập Hoa Lâm Vũ Viện bố trí để tập trung linh khí Vân Long Sơn mạch. Người tu hành trong trận có thể hấp thu lượng lớn linh khí, nhanh chóng tăng tu vi. Nhưng nếu trong trận có quá nhiều người tu hành, sẽ tiêu hao quá mức linh khí sơn mạch. Vì vậy, học viện đã bố trí cao giai yêu thú canh giữ bên ngoài trận. Chỉ có trưởng lão học viện mới có tư cách bước vào tu hành. Viện trưởng Hoa Lâm Vũ Viện chúng ta chính là trong Cửu Dương Cự Linh trận bước vào võ đạo cảnh. Võ đạo cảnh? Nghe thấy lời này, Tần Vân nắm chặt tay, thầm nghĩ, bây giờ ta ngay cả võ hồn của mình cũng không thể khống chế, ta phải nhanh chóng tăng cảnh giới, ta phải trở nên mạnh hơn. Sau đó đứng dậy nói, vậy còn chờ gì nữa? Mau xuất phát, yêu thú này là ăn cơm chay sao? Tùy tiện một người cũng có thể đánh bại nó. Trong chớp mắt đến ngày thứ hai, chỉ thấy một người bị đánh bay, bùm một cái rơi xuống đất xa xa. Lúc này, nam tử bị thương nhìn, tức giận kêu, đáng ghét, Ngụy Huyền Khôn, ngươi muốn chiếm trọn Cửu Dương Cự Linh trận. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn cầm hỏa phù, bình thản nói, đúng vậy. Vừa nói vừa thổi động hỏa phù, lập tức một đám lửa bao phủ nam tử. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn, đắc ý, cỏ dại cuối cùng cũng dọn sạch. Tiếp theo đến lượt đại gia bên kia, cảnh tượng chuyển, chỉ thấy Thôi Huệ chỉ phía đó nói, nhìn ánh sáng xanh bên kia, đó chính là Cửu Dương Cự Linh trận. Chúng ta nhanh lên, không thể để người khác giành trước. Ngay lúc này, bỗng nhiên chân dẫm phải thứ gì, giật mình kêu, cái gì vậy? Là học sinh trong học viện. Rốt cuộc là ai làm? Chẳng lẽ là yêu thú bảo vệ? Rốt cuộc chuyện gì xảy ra? Thôi Huệ vừa nói vừa vút một cái lao về phía đó. Trong chớp mắt lại giật mình. Lúc này nhìn lại yêu thú bảo vệ, toàn thân đều là thương tích, đã mất mạng. Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc, yêu thú bảo vệ là cửu giai yêu thú, lại bị hạ gục. Chẳng lẽ đã có người vào Cửu Dương Cự Linh trận? Rốt cuộc là ai, lại lợi hại như vậy? Cái kia là gì? Thôi Huệ đột nhiên thấy phù chú trên xác thú,
không nhịn được tò mò cầm lên xem. Lúc này, Tần Vân vội vàng bay người lên, nhắc nhở, mau vứt đi, đó là bạo liệt phù. Đồng thời, bạo liệt phù dầm một cái nổ tung, hai người cũng bị đánh bay. Theo sau khói bụi tan đi, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn bước ra nói, không tồi, lại có thể tránh được bạo liệt phù của ta. Ngụy Huyền Khôn. Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc hỏi, tại sao ngươi ở đây? Ngươi không phải đi truy sát Tần Vân sao? Còn nữa, ngươi giết nhiều người như vậy, học viện sẽ không tha cho ngươi. Ngụy Huyền Khôn không quan tâm nói, hóa ra là Thôi Huệ lão sư, giết những người này, linh khí trong cự linh trận sẽ do chúng ta độc hưởng. Còn học viện sao? Chỉ cần không có người ngoài biết thì tốt, ví dụ như người bên cạnh ngươi. Vừa nói vừa lấy ra một tờ phù chú, vút một đạo hỏa diệm hướng Tần Vân tấn công. Dầm một cái, một đám lửa bao phủ Tần Vân. Trong chớp mắt, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn mặt mũi kinh ngạc, nhìn lại lúc này Tần Vân từ trong đám lửa lộ ra, nói, chút lửa nhỏ này không thể làm thương ta, vậy thì nếm thử lôi phù của ta. Ngụy Huyền Khôn vừa nói, liền lại phóng ra một tờ lôi phù tấn công. Chỉ thấy Tần Vân vút một cái giật bỏ áo ngoài, đồng thời lòng bàn tay tập trung hỏa diệm, bùng một quyền đón lên. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn, kinh ngạc, hóa ra là hỏa võ hồn, không trách không sợ hỏa phù của ta. Thôi Huệ thì mặt mũi ngơ ngác, nghi hoặc, bác trai, không phải là chấn động võ hồn sao? Sao lại là hỏa diệm? Ngay lúc này, chỉ thấy Tần Vân hai tay giải phóng hỏa diệm xông lên. Ngụy Huyền Khôn, để ngươi nếm thử hỏa diệm của ta. Khoác lác. Ngụy Huyền Khôn vừa nói vừa lấy ra một tờ thổ phù, trong chớp mắt thôi động, trước mặt hình thành một tấm thổ thuẫn. Theo sau Tần Vân bùm một quyền đánh vào thổ thuẫn, chỉ thấy thổ thuẫn trong chớp mắt vỡ nát, toàn là giản, bùm một quyền đánh vào người Ngụy Huyền Khôn, đánh bay hắn, dầm một cái rơi xuống cự linh trận phía sau. Nhìn lại lúc này Ngụy Huyền Khôn tức giận nói, ha ha ha, thật là giỏi, lâu rồi không nghiêm túc chiến đấu, xem ra cần tờ này. Vừa nói vừa lấy ra một tờ thần phù, bóp một cái dán lên ngực mình. Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc, là phụ thần phù. Ngụy Huyền Khôn lại có cả loại cao cấp phù này. Đồng thời, chỉ thấy Tần Vân hai tay tập trung hỏa diệm, vút một cái tấn công hắn. Theo sau thần phù sinh hiệu, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn mắt sáng ánh vàng, toàn thân khí thế đại thịnh, bùng một quyền đánh bay Tần Vân. Ngụy Huyền Khôn lại một lần lóe mình, đến bên cạnh Tần Vân bị đánh bay, lại bùng một cước đánh Tần Vân xuống dưới. Chỉ thấy Tần Vân dầm một cái đập xuống đài, chết đi. Ngay lúc Ngụy Huyền Khôn nắm chặt tay tấn công, bỗng nhiên một dải lụa quấn lấy cổ tay hắn. Người ra tay chính là Thôi Huệ, lúc này nói, Ngụy Huyền Khôn, ngươi tha cho hắn đi, hắn không có bất kỳ uy hiếp nào với ngươi. Sau đó vội vàng hướng Tần Vân kêu, bác trai, ngươi mau rời đi, tôi cản hắn trước. Nhìn lại Tần Vân lúc này đứng dậy nói, cảm ơn ngươi, Thôi Huệ lão sư, tôi cần tự mình giải quyết hắn. Xin lỗi, đã luôn giấu ngươi, tôi sẽ không giấu thân phận nữa. Nam chính cuối cùng có thể luyện tập phù chú, không ngờ mình thành chuột bạch. Ngụy Huyền Khôn nhìn, là Tần Vân, gầm lên, hô hô hô, thật là dẫm nát giày sắt không tìm thấy, được đến hoàn toàn không tốn công phu. Tần Vân, ta tìm ngươi lâu rồi. Lúc này, Tần Vân nhìn, nghĩ thầm, chấn động võ hồn tuy sẽ phản vệ, nhưng đến nay chỉ có thể liều. Nghĩ vậy, liền phát động chấn động võ hồn. Lại có chấn động võ hồn. Tiểu tử ngươi giấu đủ sâu. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn đưa tay vút lại lấy ra một đống kim phù, trong chớp mắt biến thành một thanh kim kiếm. Kích động, có thể giết thiên tài sở hữu song võ hồn, thật khiến người ta phấn khích. Cứ ra tay đi. Tần Vân hét lớn một tiếng liền xông lên. Theo sau bùm một cái, hai người tiếp xúc, chỉ thấy dầm một đạo quang trụ xung thiên, năng lượng cuồng bạo trong chớp mắt khuếch tán. Đợi khói bụi tan đi, trong trận xuất hiện một hố sâu đen kịt. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn hố sâu, kinh ngạc, không ngờ phía dưới cự linh trận lại có không gian. Tần Vân rơi xuống tất sẽ tan xương nát thịt. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân rơi vào hố sâu ngồi dậy, thầm nghĩ, ta còn sống sao? Đáy trận pháp lại có không gian, bên kia dường như là nguồn linh khí trấn trung. Vừa nói vừa vịn tường đi về phía đó. Bỗng nhiên Tần Vân nhìn phía trước, nghi hoặc, có người. Nguyên lai lượng lớn linh khí trong Cửu Dương cự linh trận là từ đây phát ra. Nhìn lại bài vị, lập tức kinh ngạc, Lâm Băng Liên. Vị này rốt cuộc là người sáng lập Hoa Lâm Vũ Viện, tiền bối Lâm Băng Liên đã biến mất gần ngàn năm. Không ngờ Lâm Băng Liên tiền bối lại dùng chính thi thể mình làm trấn tâm. Ngay lúc này, phát hiện bên cạnh có một cái dương. Sau đó suy nghĩ, mở dương người khác không tốt, nhưng lén nhìn một cái không sao chứ. Nghĩ vậy, liền bước lên mở dương. Chỉ thấy bên trong để mấy món đồ. Tần Vân cầm thư xem. Nguyên lai là muốn đưa ngọc giản trong dương đến Lan Lăng Tân Cung, chỗ Lan Tiêu Ngũ Vương. Sau khi xong việc còn có thù lao, mà thù lao ở trong chữ vật giới chỉ trong dương. Bên này, Tần Vân nhìn, cảm thán, ồ, thù lao ngay bên cạnh, chẳng lẽ không sợ người khác lấy giới chỉ không giữ lời.
Vị Lâm Băng Liên tiền bối này quá dễ tin người, nếu sống sót ra ngoài, hãy giúp tiền bối gửi đi. Vừa nói vừa nhét ngọc giản vào áo, sau đó cầm giới chỉ, nghĩ thầm, đã là báo thù, ta mở giới chỉ xem bên trong có gì. Theo sau linh khí truyền vào, vút một cái dương xuất hiện trước mặt. Nhìn thấy một dương đầy đan dược, Tần Vân kinh đến mắt sắp rơi. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân cầm đan dược, tim đập nhanh, nghĩ, đây đều là thượng phẩm linh dược. Những dược này ở ngoài, mỗi lọ đều giá trị liên thành. Có những linh dược này, lại phối hợp linh khí nồng nặc nơi đây, tất có thể nhanh chóng đột phá đến vô đạo cảnh lục trọng. Trong chớp mắt, 2 ngày sau, chỉ thấy Tần Vân nhìn mình, vui vẻ. Cuối cùng ta đã đột phá đến vô thể cảnh lục trọng, nhưng dù đến lục trọng, cũng không thể đánh bại Ngụy Huyền Khôn, phải khắc chế chú phù của hắn. Từ bây giờ, ta phải nghiên cứu Kỳ Văn Thái sư để lại, học cách chế phù khắc chế Ngụy Huyền Khôn. Ngươi chờ đấy. Theo sau hỏa phù chế tác hoàn thành, lúc này Tần Vân cầm lấy, vui mừng. Tiếp theo, chỉ thấy rầm một cái nổ tung. Lúc này, Tần Vân mặt mũi ngơ ngác, nghĩ thầm, xem ra cần luyện tập nhiều. Trong chớp mắt lại vẽ một đạo lôi phù, trong chớp mắt lại bị điện thảm thương. Lúc này, Tần Vân nhìn phù chú, nghĩ thầm, rốt cuộc là chỗ nào có vấn đề. Ta nhất định phải tìm hiểu. Cảnh tượng chuyển, lúc này tại Hoa Lâm Vũ viện, chỉ thấy nam tử tóc dài nói, Trương viện trưởng, thời hạn đã đến. Xem ra hạng nhất năm nay lại là con trai ta. Viện trưởng không kiên nhẫn, thời gian còn một lúc, bây giờ kết luận còn sớm. Nam tử tóc dài khinh miệt, võ hội đã tổ chức 7 ngày. Học viên có thể trở về đã đến đủ. Ngươi nhìn thú tinh trước mặt học viên trên trường, chỉ có Ngụy Huyền Khôn là nhiều nhất, hạng nhất không phải con trai ta thì còn ai. Xem ra kết quả đã rõ ràng. Ha ha ha. Nhìn lại Ngụy Huyền Khôn cũng mặt đắc ý hỏi, Thôi Huệ lão sư, sao cô không vui? Không vui vì ta giành hạng nhất sao? Thôi Huệ lại không thể vui lên, mà Dương Thuyết Việt cũng mặt lo lắng, nghĩ thầm, Tần Vân, sao ngươi chưa về? Ngay lúc này, chỉ thấy viện trưởng bất đắc dĩ, thời gian đã đến, xin đợi một chút. Lời chưa nói hết, bị Tần Vân kịp thời chạy tới ngắt lời. Ngụy Huyền Khôn nhìn, lập tức nghiến răng tức giận, đáng ghét, tên khốn này lại có thể trở về. Lúc này, Tần Vân bước lên trêu chọc, biệt lai vô dạng, Ngụy Huyền Khôn, ngươi nhiều thú tinh như vậy, tất là cướp được, thật là giỏi. Nam chính thật có phúc đẹp trai. Đây là lần thứ 3 được mỹ nữ lão sư ôm. Thấy Tần Vân trêu chọc, Ngụy Huyền Khôn tức giận, bước lên nắm Tần Vân. Dạ, Tần Vân, mạng ngươi thật lớn, nhưng lần này ngươi không may mắn. Ngụy Huyền Khôn, ngươi dừng tay. Chỉ thấy Dương Thuyết Việt đi tới, lạnh lùng, đây là học viện, không cho phép ngươi phóng túng. Ngụy Huyền Khôn nhìn, quay người rời đi. Hôm nay thằng người, vài ngày nữa ta sẽ tìm ngươi. Nhìn lại Dương Thuyết Việt đi tới, bóp một cái ôm Tần Vân vào lòng, xúc động, ta biết ngươi sẽ về. Không hổ là học sinh của ta. Lúc này, viện trưởng tuyên bố, Thiên sư võ hội kết thúc. Bây giờ do thư ký tiến hành kiểm tra. Hoa Âm Lạc, chỉ thấy thư ký bước lên nói, mọi người, xin mở túi đựng thú tinh. Trong chớp mắt, thư ký thống kê xong, tuyên bố, đã thống kê xong. Tôi tuyên bố kết quả 5 người đầu. Hạng 5, lớp 4, Yến Dư, thú tinh 112 hạt. Hạng 4, lớp 15, Phương Như Cương, thú tinh 149 hạt. Hạng 3, Vương Thần, lớp 11 thu thập 176 hạt. Tiếp theo, tôi xin công bố kết quả của thí sinh nhất và nhì. Hạng nhì, Tần Vân, lớp 9 thu thập 270 hạt. Hạng nhất, Ngụy Huyền Khôn, lớp 7 thu thập 806 hạt. Sau khi nghe tuyên bố của Tông Phát Nam, quả nhiên là con trai của ta. Ngay lúc này, quan thư ký tiếp tục công bố kết quả. Kết quả bây giờ đã rõ ràng, quán quân là Tần Vân. Lời vừa dứt, Ngụy Huyền Khôn lập tức sửng sốt, lập tức tiến lên chất vấn, ngươi có nhầm lẫn gì không? Sao quán quân lại có thể là Tần Vân? Số lượng hạt thu thập được của hắn rõ ràng chỉ có 270 hạt, còn của ta là 806 hạt. Ta mới là quán quân. Quan thư ký nhìn một lượt, giải thích, mặc dù số lượng hạt của ngươi vượt xa Tần Vân, nhưng trong số hạt Tần Vân thu thập có một hạt cực phẩm. Ngụy Huyền Khôn kinh ngạc hỏi, hạt cực phẩm gì? Đó là hạt từ linh thú. Nghe vậy, quan thư ký xác nhận, đúng vậy, đó chính xác là một hạt từ linh thú. Theo quy tắc của hội thi, một hạt cực phẩm tương đương với 1000 hạt thông thường. Ngụy Huyền Khôn nghe xong, lập tức tức giận nói, làm sao có chuyện đó được? Tần Vân chỉ mới ngũ thể cảnh tứ trọng, sao có thể đánh bại linh thú? Khốn kiếp, nhất định là gian lận. Linh thú tương đương với võ đạo cảnh, không thể nào bị đánh bại bởi kẻ chỉ mới ngũ thể cảnh tứ trọng. Lúc này, Tần Vân bước lên cảm ơn. Vậy thì phải cảm ơn ngươi đã đánh ta rơi vào Cửu Dương Cự Linh trận. Hiện tại ta đã là ngũ thể cảnh lục trọng. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn lúc này nghiến răng tức giận, Tần Vân, ngươi đừng đắc ý. Lần này ngươi sẽ không may mắn như vậy nữa đâu. Ta sẽ xé xác ngươi thành nghìn mảnh.
nói rồi liền phóng ra khí thế trên người. Khôn Nhi, dừng lại. Chỉ thấy Tông Phát Nam bước lên, lớn tiếng nói, quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Tần Vân, lão phu sớm đã nghe danh tiếng của ngươi rồi. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Lão phu vô cùng chúc mừng Tần Vân hiền đệ giành được quán quân Thiên Sư Vũ hội. Tối nay, lão phu sẽ bày tiệc tại phủ, mong Tần Vân hiền đệ nhất định nhận lời. Lúc này, Dương Thi Nguyệt bước lên nói, được Ngụy đại sư mời, chúng ta sư đồ nhất định sẽ đúng giờ tới dự. Vậy chúng ta gặp lại lúc đó. Nhìn hai người rời đi, Tần Vân nghi hoặc hỏi, thưa thầy, chúng ta đi thì chẳng phải là cừu non vào miệng cọp sao? Nguy hiểm quá mà. Dương Thi Nguyệt thở dài giải thích, Ngụy đại sư là kẻ âm hiểm gian xảo, nếu chúng ta không đi, hắn tất sẽ dùng thủ đoạn hèn hạ hơn để đối phó. Đến lúc đó sẽ khiến chúng ta khó lòng phòng bị. Nếu lúc đó thực sự có nguy hiểm, thầy cũng sẽ bảo vệ trò. Lời này khiến Tần Vân nghe thấy mà mặt nhỏ ửng hồng, vô cùng cảm động. Chớp mắt, quan thư ký bước lên nói, chúc mừng ngươi, Tần Vân, đây là thiên sư lệnh. Ngươi có thể dựa vào lệnh bài này để vào thiên sư trì tôi luyện, và có thể mang theo thêm một người cùng đi. Dựa vào lệnh bài này, có thể vào thiên sư trì 3 lần, hãy trân trọng sử dụng. Lúc này, Tần Vân cầm lệnh bài tự nói, có thể mang thêm một người sao? Nhưng tạm thời vẫn để một mình ta đi vậy. Đột nhiên, Dương Thi Nguyệt xuất hiện bên cạnh, mắt sáng rực, kích động nói, được đi thiên sư trì rồi. Chúng ta mau đến thiên sư trì tôi luyện thôi. Nói rồi liền kéo Tần Vân chạy vụt đi. Cảnh vật chuyển đổi, lúc này tại thiên sư trì, chỉ nghe một giọng nói du dương vang lên, ái, thật là ấm áp, thật dễ chịu. Điều này khiến Tần Vân nghe thấy mà cảm thấy hơi bối rối. Nhìn Dương Thi Nguyệt, khuôn mặt vui vẻ nói, đã lâu lắm rồi không đến thiên sư trì. Hiện tại sau khi ta tôi luyện cơ thể, tu vi đã lâu không có dấu hiệu đột phá, dường như có chút lung lay rồi. Còn lúc này, Tần Vân nhìn rồi chất vấn, thưa thầy muốn đến thiên sư trì, chắc đã tính toán từ lâu rồi phải không? Nam nữ không nên tách ra sao? Chỉ thấy Dương Thi Nguyệt nở nụ cười gian xảo, hê hê hê, đừng ngại ngùng mà, có cần thầy trả lưng cho ngươi không? Nam chủ thầy giáo cổ vũ anh ấy, nói nếu thắng sẽ còn dẫn anh ấy đi tắm suối nước nóng. Nghe thấy Dương Thi Nguyệt muốn trả sát cho mình, Tần Vân lập tức xấu hổ đáp, không cần đâu, thầy cứ tắm từ từ đi, ta đi trước đây. Lời chưa dứt, chỉ thấy Dương Thi Nguyệt áp sát lại gần nói, khoan đã, bây giờ ngươi có cảm thấy toàn thân nóng lên, trong người có một luồng khí nóng bốc lên không? Tần Vân nghe vậy vội kéo khoảng cách, xấu hổ nói, thưa, thầy đang nói gì vậy? Rồi đột nhiên giật mình, trong người ta thực sự có một luồng khí nóng bốc lên, toàn bộ kinh mạch dường như đều được khai thông. Nghe vậy, Dương Thi Nguyệt đứng dậy nói, đã tôi luyện xong rồi, chỉ thấy Tần Vân và Dương Thi Nguyệt hai người đã định đại sư kia rốt cuộc tính toán gì.